Xin chào mọi người, hôm nay mình chia sẻ mọi người cách làm nhà phía trên màn xung quanh lưới để chắn côn trùng và mưa. Nhà lưới này được làm trên sân thượng, tổng diện tích nhà lưới này là 100 mét vuông, phía trên là màn be chuyên dụng, còn xung quanh là lưới. Bây giờ thì mình sẽ vào bên trong nhà lưới và quay từng chi tiết cho mọi người xem ha. Vườn sân thượng này rất rộng và tất cả các cây trong vườn này được trồng bằng chậu ghép. Nhà lưới này thì có hai cửa, một cửa bên này và một cửa bên kia được làm theo kiểu cửa lùa. Chậu trong nhà lưới này cũng là chậu ghép luôn. Chậu này thì nó rất là tiện lợi, mọi người muốn ghép theo ý thích của mình. Vuông, tròn, to, nhỏ, dài, ngắn gì thì mọi người có thể ghép được theo ý thích của mình nha. Sau khi ghép xong hoặc là đã trồng cây 1-2 mùa rồi mà mình không thích cái kiểu này, mình có thể mở ra và ghép lại. Chậu ghép này thì nó bền đẹp và nó tiện cho mình. Có một cái nhược điểm duy nhất là chậu ghép này giá khá là cao. Bây giờ mình sẽ quay màn phía trên nóc và lưới xung quanh cho mọi người biết mình đang dùng màn và lưới loại nào nha. Đây là cái màn nhựa dùng để làm nhà kính nông nghiệp, được làm bằng nhựa be. Màn be là vật liệu che phủ chuyên dụng thiết yếu trong nông nghiệp để thi công nhà màn, nhà kính. Phía trên này nếu như mọi người không thích dùng màn be thì mọi người có thể thay thế bằng lưới lỗ nhỏ cũng được. Cái loại lưới mà hôm trước mình dùng đó, lưới 50 mét đó. Khi mình dùng cái màn be này thì nước mưa nó không vào được. Còn khi mình dùng lưới mà loại lưới lỗ nhỏ như cái loại lưới của nhà lưới mình á, lỗ lưới 50 mét á, thì khi hạt mưa to nó rớt qua cái lưới của mình thì nó sẽ xé nha. Cái lưới lỗ nhỏ nó sẽ xé hạt mưa thành bụi mưa thì cái cây mình nó cũng không bị ảnh hưởng nhiều. Và cái lưới đây mình dùng loại lưới chắn côn trùng lỗ nhỏ nhất, lỗ lưới 50 mét. Và khi mình căng lưới thì mình căng lưới phủ xuống đất một chút xíu như này, cho lưới dư ra một chút xíu để cho côn trùng nó không chui vào được ha. Về để dằn cái lưới thì xung quanh nhà lưới hay phía dưới cũng vậy luôn, thì người ta làm cái miếng sắt vuông và mình cho cây sắt bên trong làm kiểu dít dắt như vậy đó. Cái nhà lưới hôm bữa mình làm dưới đất á, thì mình làm tới đâu mình bắn ốc tới đó. Còn cái vườn nhà lưới này toàn bộ là làm kiểu dít dắt này hết, không có bắn ốc. Mình nói thêm một chút xíu về cái lưới lỗ 50 mét này nha. Hôm bữa mình làm nhà lưới thì có nhiều bạn vô nói cái lỗ 30 mét nó nhỏ hơn cái lỗ 50 mét. Mọi người cứ nói là cái lỗ 30 mét nó sẽ nhỏ hơn cái lỗ 50 mét. Không phải nha mọi người. Cái lỗ lưới 50 mét nó nhỏ hơn cái lỗ 30 nha. Nếu như mọi người thắc mắc, mọi người chưa biết thì mọi người có thể hỏi cái chỗ bán lưới, người ta giải thích rõ ràng cho mọi người nghe. Cái lỗ lưới 30 mét nó thưa hơn và cái giá nó cũng rẻ hơn cái lỗ lưới 50 mét nha. Nếu như mọi người trồng cây trên vườn sân thượng mà mình sợ cái nhà mình nó bị thấm nước thì mọi người nên làm kệ kê cao cái chậu lên như vậy nè. Và cái chậu ghép này thì nó có cái khoang chứa nước bên trong á. Khi mình tưới nước có thừa chút xíu thì nước nó cũng giữ lại bên trong, và khi trưa nắng thì nó cũng sẽ hấp thụ lên trên chứ nó không có chảy ra ngoài sàn. Còn nếu như mọi người dùng chậu thường thì mọi người cũng đục lỗ bên hông luôn, đừng có đục lỗ dưới đáy để cho nước nó giữ lại một chút xíu. Đục cách đáy khoảng 1 cm là được rồi. Mình giữ nước một chút xíu bên trong chậu như vậy thì cái sàn mình nó đỡ bị đọng nước, đỡ bị thấm nước cái nhà nha. Và tất nhiên thì trước khi làm nhà thì mọi người cũng nên chuẩn bị là chống thấm cho nhà thật là kỹ càng. Như cái vườn này mỗi ngày mình chỉ tưới một lần buổi sáng, và sau khi tưới xong vài tiếng đồng hồ sau thì cái vườn nó khô ráo rồi, không có lo thấm nước nha mọi người. Bây giờ mình sẽ vào bên trong quay lại khung sắt cho mấy anh nhìn cho kỹ để làm cho vợ mình trồng cây nha. Mình có một vài lời gửi gắm đến mấy anh có vợ thích trồng cây ha. Cách đây 1 tháng thì mình có cái video chia sẻ cách làm nhà lưới ở dưới vườn á, dành cho vườn gia đình á. Thì có rất nhiều bạn tâm sự với mình là rất thích làm một cái vườn luôn, dù nhỏ hay to gì cũng thích làm một cái vườn để chắn côn trùng. Mê cái nhà lưới mà tới nỗi nằm mơ luôn, nhưng mà ngặt nổi là mấy anh chồng không có cho làm. Mình cũng nói là mưa dầm thấm lâu thôi, từ từ thuyết phục mấy anh chồng, rồi từ từ mấy anh cũng làm cho, nhưng cũng có nhiều anh không thích đó nên không làm luôn. Cái này là mình thay lời muốn nói nha, nhiều lúc mấy chị ngại, mấy chị sợ, mấy chị không dám nói ha. Nếu như có điều kiện thì mấy anh nên làm cho vợ mình một cái nhà lưới nha, nhỏ cũng được nữa, để cho mấy chị thỏa sức đam mê của mình. Và nhiều lúc mấy chị chưa có kinh nghiệm để quản lý sâu bệnh nhiều á, mình chui vô cái nhà lưới á, mình đỡ phải dùng thuốc, nó an toàn cho sức khỏe của mình. Mấy chị mà có cái vườn đẹp là có thời gian là mấy chị phóng lên vườn thôi, mấy anh khỏi cần giữ vợ, khỏi lo chị đi karaoke, cà phê, thuốc lá gì chứ. Trước đây mình cũng vậy, mọi người muốn làm gì trên sân thượng á, cũng thập thò lén lút giống như là ăn trộm vậy á. Cho nên mình rất hiểu tâm lý chị em phụ nữ cũng như cái người thích làm vườn. Đầu tư cho vợ mình là chỉ có lời thôi, làm nha mấy anh, làm cho vợ mình cái nhà màn, nhà lưới nhỏ nhỏ cũng được nha. Nhà màn thì nó hay bọt gió cho nên sắt làm trong nhà màn thì mọi người làm sắt to cho nó chắc chắn. Cái đây là sắt xung quanh nhà màn nè, cứ 4 mét thì mình làm một cây sắt như vậy. Còn trong nhà màn này thì được thiết kế nước tầm 3 mét là có một cái vòi nước như vậy. Cái dây kéo ống nước thì nó ngắn thôi cho nó tiện, mình không có kéo dây dài quá nó lằn ngoằn, nó vướng khó kéo. Dọc theo cái chiều dài của nhà lưới ha, cứ tầm 3 mét là có một cái van nước như vậy đó, hai bên luôn. Cứ tầm 3 mét là có một cái van, mình trồng tới đâu mình tưới tới đó, mình rửa sân, rửa nền rất là tiện luôn.
Mấy cái miếng mình treo xanh xanh vàng vàng là cái miếng đó nó dính con côn trùng hút chích nha mọi người, cũng như là dính cái con ruồi vàng á. Cái miếng đó là nó có mùi thơm nha, và nó có keo nữa để dẫn dụ con nào mà nó bay tới đó là nó sẽ bị dính vào trong đó luôn nha. Mình thấy cách thiết kế ống nước này rất là hay luôn nè. Mấy anh thì nhìn cho kỹ rồi làm cho vợ mình nha. Bây giờ mình sẽ quay từ đầu nhà màn cho tới cuối nhà màn luôn. Mình quay chậm chậm để mấy anh nhìn cái khung sắt rồi làm cho vợ mình nè. Nhà lưới này thì có hai cái quạt thông gió hay còn gọi là quạt đối lưu, đầu này một cái và đầu kia một cái. Mình thiết kế nhà lưới kiểu phía trên làm màn để chống mưa nè, chống nước vào trong vườn mình nè. Còn xung quanh lưới là để cho cái vườn mình nó thông thoáng, nó đỡ bị bí khi mình làm vườn, nó đỡ bị ngọt đó mọi người. Hôm nay làm xong cái video nhà màn này mình dễ bị nhắn tin chửi lắm nha mọi người. Mọi người nghĩ mình làm cái nghề làm nội dung này chia sẻ kinh nghiệm mọi người mà mình có bị chửi không? Mình bị chửi nhiều lắm nha. Có nhiều anh chồng á nói với vợ hả là coi như là biết cái bà Lon này ở đâu là tới nhà bà Lon này đốt nhà luôn. Là cái tội của bà này nè, hướng dẫn ủ phân, hướng dẫn tầm bậy tầm bạ để người ta đi ra chợ hả, để cho mấy bà chị đi ra chợ lụm vỏ tôm rồi vỏ trứng rồi rác nọ rác kia đem về nhà. Ta nói nó thúi lên, nó thúi từ nhà trên xuống nhà dưới, không có ăn ngủ gì được hết trơn. Ta nói cũng tại mấy bà đem về thì mấy bà ủ liền đi, mấy bà để làm chi cho nó thúi lên cho tôi bị chửi, bị đòi đốt nhà mấy bà thấy không? Mấy ông nói từ ngày xem video bà Lon ha, là ta nói đi trên xe cũng phóng xuống lụm đồ, cả ngày cái gì cũng lụm giống như là đi lụm ve chai vậy đó hen. Rồi cái gì cũng tha về nhà, tha về rồi để tùm lum hết, không còn cái đường đi luôn, trên sân thượng là không còn cái đường đi luôn. Chỗ nào mà ủ phân được, chỗ nào cũng thúi gùm ben luôn. Mấy bà làm ơn đi lụm cái gì về mấy bà ủ liền đi nha, mấy bà để thúi gùm ben chân là mấy ổng kiếm tôi đốt nhà, trời ơi khổ quá trời khổ luôn á. Mà nói giỡn chơi thôi chứ mấy ổng kiếm tôi đốt nhà là cũng khó vô cùng luôn. Vì nay là tôi là coi như là tôi đi nhận công trình thi công vườn sân thượng rồi, tôi đi trồng cây cho người ta nha, ai thuê đâu tôi làm đó, tôi đâu có nhà đâu đốt. Mấy anh hù vậy thôi chứ mình đâu có tởn đâu mọi người. Vài hôm nữa mình làm video chia sẻ mọi người cách ủ phân tiếp nè. Mình ủ phân hữu cơ để bón cho cây nha, mình ăn cho nó an toàn. Mọi người có thích mình làm cái series chia sẻ mọi người cách trồng cây dài tập không? Mình trồng tới đâu mình chia sẻ tới đó, ngày nào mình làm gì mình quay tới đó luôn. Nếu như thích mọi người nói cho mình biết dưới phần bình luận nha. Rồi cái video này mình xin tạm dừng tại đây. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo.